Ngày hôm nay hãy cùng mình đi đến những địa điểm nổi tiếng nhất ở Sapa. Phan Xipang có độ cao là 3.143m, nằm trên dãy Hoàng Liên Sơn, tỉnh Lào Cai. Đây là ngọn núi cao nhất Việt Nam, mệnh danh là nóc nhà Đông Dương. Trước tiên mình cần lên tàu hỏa leo núi Mường Ga, là tuyến tàu độc đáo nối liền trung tâm thị trấn Sapa với ga đi cáp treo Phan Xipang. Chỉ trong vòng 6 phút di chuyển, chuyến tàu đưa chúng ta băng qua thung lũng Mường Hoa. Kia là tòa nhà Vietchecking Sapa. Những chiếc ô nhỏ xinh kia là nơi mọi người ngắm những chiếc tàu đi qua thung lũng Mường Hoa rất là nổi tiếng. Bạn không nhất thiết phải thuê phòng ở đó, mà chỉ cần uống cà phê hoặc ăn nhẹ chút gì đó cũng có thể ngắm được quang cảnh này. Nhìn ở vị trí này thì Sapa giống như một châu Âu thu nhỏ vậy. Đoàn tàu đi đến giữa đường thì có một chỗ tách làm hai đường ray, một đường để cho tàu đi và một đường để cho tàu quay trở lại bến. Có lẽ ít người biết rằng người Pháp chính là người đã khám phá và quy hoạch Sapa thành một đô thị du lịch nghỉ dưỡng từ đầu thế kỷ 20. Giai đoạn từ năm 1920 đến 1930, tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai hoàn thành, giúp việc di chuyển dễ dàng hơn. Người Pháp đã xây dựng gần 300 biệt thự nghỉ dưỡng, nhà máy thủy điện, đường xá và đặc biệt là nhà thờ đá Sapa xây dựng năm 1895. Dù mang đậm dấu ấn quy hoạch của phương Tây, nét đẹp nguyên bản và cốt lõi của vùng đất này vẫn được giữ gìn bởi các bản làng dân tộc thiểu số như Hơ Mông, Dao Đỏ, Tày. Thung lũng Mường Hoa thuộc Sapa thì nằm tọa lạc trên các xã Hầu Thào, Sử Pán, Tả Văn, cách trung tâm khoảng 6 km về hướng đông nam. Đây là một vùng lòng chảo rộng lớn, xung quanh bao bọc bởi những dãy núi cao sừng sững nên vẫn giữ được những đường nét hoang sơ. Giờ thì di chuyển lên cáp treo để lên đến đỉnh Phan Xipang. Lối đi vào chỗ soát vé để lên đỉnh thì có rất nhiều tranh ảnh ở trên đỉnh các mùa khác nhau. Đỉnh Phan Xipang là một trong những nơi hiếm hoi của Việt Nam có tuyết rơi vào mùa đông. Cáp treo thì chỉ đưa lên đến gần đỉnh thôi. Lên đến đỉnh thì mình sẽ có hai lựa chọn. Một là leo bộ 600 bậc đá khoảng 15 đến 20 phút. Hai là thì đi mua vé tàu hỏa Đỗ Quyên. Mình thấy là mọi người khi lên đến đỉnh thường hay mua áo mưa để mặc, vì ở trên đó độ ẩm cao, sương mù rất là nhiều. Mọi người mặc để khỏi ướt và giữ ấm. Trên đỉnh thì ngoài địa điểm săn mây cao nhất thì còn có quần thể du lịch tâm linh, còn có các nhà hàng tùy theo mùa khác nhau thì còn tổ chức các loại lễ hội như lễ hội hoa hồng, lễ hội đua ngựa trên mây hay lễ hội pháo hoa. Tòa nhà Sapa Station là một tòa nhà 4 tầng tích hợp nhiều tiện ích bao gồm trung tâm thương mại, nhà hàng, khách sạn kết hợp với nhà ga cáp treo Phan Xipang cùng phòng bán vé tàu hỏa leo núi Mường Hoa. Sau khi leo núi xong, mình sẽ đi xuống ăn ở nhà hàng A Phủ số 15 Phan Xipang. Quán thì nằm ở phía đối diện tòa nhà Sapa Station. Quán A Phủ. Trời lạnh thế này làm một nồi thắng cố, nội tạng của ngựa ăn rất là ngon. Sao phở ở đây hay nhỉ? Phở ở đây nó lại tròn tròn này. Nước dùng của thắng cố này thì có vị gần giống như phở.
Thì ăn đậu cô đồng ở đấy. Là quán này may vắng. Trời mưa ghét. Kẻ sang Sapa nhìn trông nó cũng lạ lạ ấy. Trông nó to hơn ấy. Nó có chụp chuẩn bị này không ạ? Trên này nó phải vận chuyển lên trên này. Nó tươi thôi. Đi thôi. Tiếp theo một địa điểm cũng rất nổi tiếng ở Sapa đó là đèo Ô Quy Hồ. Tên gọi này thì được lấy theo bản Quy Hồ nằm ở gần đó. Đường đèo này thì nối liền giữa Lai Châu và Lào Cai dài 50 km và ở độ cao 2.000 m. Đồi chè Ô Quy Hồ này cũng khá là nổi tiếng. Thopat Eco Lodge là một khu nghỉ dưỡng nhỏ nằm trên hai đỉnh núi hình nón tuyệt đẹp, ẩn sâu trong vườn quốc gia Hoàng Liên, cách trung tâm Sapa 45 phút di chuyển. Tiếp đến mình lên cổng trời Sapa nằm trên đèo Ô Quy Hồ. Đây là một trong tứ đại đỉnh đèo ở Việt Nam. Đèo thì nằm vượt qua dãy Hoàng Liên Sơn quanh năm phủ mây. Còn đây là cầu kính rồng mây ở độ cao 2.200 m so với mực nước biển, công trình nổi bật với hệ thống thang máy trong lòng núi và cầu kính vươn ra vách đá mang đến tầm nhìn toàn dãy Hoàng Liên Sơn. Nằm ngay chân đèo Ô Quy Hồ, cách trung tâm thị trấn Sapa 15 km về hướng Tây Bắc thì chúng ta sẽ thấy thác Bạc. Thác có chiều cao 200 m và là thượng nguồn của suối Mường Hoa, đưa nguồn nước trong veo chảy qua hầu hết các bản làng của người đồng bào dân tộc thiểu số. Ở trên thượng nguồn là đập thủy điện hồ Thác Bạc. Hồ này có diện tích 6 ha và sức chứa 200.000 m khối. Đường bộ leo lên ngắm thác thì có một vài đoạn khá là trơn trượt vì nó nằm rất gần con thác. Leo bộ thì mất khoảng 10 đến 15 phút lên đến cầu gỗ Thác Bạc. Còn nếu muốn ngắm đập phía trên đỉnh thác thì phải đi bộ leo ngược dòng khoảng 30 đến 45 phút, đường mòn không phải đường bậc thang. Địa điểm tiếp theo cũng nổi tiếng là núi Hàm Rồng, nằm ngay sát trung tâm thị trấn Sapa. Đứng trên đỉnh núi Hàm Rồng thì có thể nhìn thấy toàn bộ khung cảnh của thị trấn Sapa. Thị trấn Sapa là trung tâm du lịch nổi tiếng nhất vùng Tây Bắc, tọa lạc ở độ cao 1.600 m so với mực nước biển. Hồ nằm giữa trung tâm thị trấn thì được gọi là Hồ Mắt Ngọc. Thị trấn Sapa ẩn mình trong thung lũng được bao quanh bởi dãy Hoàng Liên Sơn. Khu lòng chảo nằm bên dưới thị trấn Sapa chính là thung lũng Mường Hoa, nơi có khá nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống. Đến Sapa thì mọi người nên vào bản làng để trải nghiệm cuộc sống của người dân tộc nơi đây. Ở đây có khá nhiều homestay uy tín cho phép ở chung với người dân tộc. Mọi người có thể lên nương làm rẫy hay trekking xuyên bản. Đây là đài phun nước nằm trong công viên Xuân Viên, một không gian xanh mát ngay giữa thị xã Sapa. Kia là đỉnh Hàm Rồng nè. Em vào đằng này. Ngoài thắng cố thì cá hồi nuôi Sapa cũng là một trong các món đặc sản nơi đây. Nhờ khí hậu ôn đới và nguồn nước suối mát lạnh, cá hồi Sapa phát triển mạnh mẽ. Các trang trại tập trung chủ yếu thì ở Thác Bạc, Bản Khoang, Tả Văn. Lần trước lên đây anh cũng cho đi ăn cá hồi rồi. Món Hàn đã chỉ đã tràn ngập ở đây rồi. Địa điểm tiếp theo thì mời các bạn đến với chợ Sapa. Cùng mình vào bên trong chợ xem ban ngày chợ Sapa bán những gì nhé. Ui, táo đỏ gì mà to thế. Táo vào đây là cũng ạ. Thì tưởng là hái một gì. Vâng. Giống như chợ Tả Phời ở Lào Cai trước đó, ở đây thì bán các mặt hàng đặc sản Tây Bắc như là thịt trâu gác bếp, các loại rễ cây, thuốc bắc. Hồng treo gió. Những nơi vùng cao thì mình hay thấy bán bánh hạt dẻ. Bánh hạt dẻ ở đây là mình nhớ đến Tam Đảo. Bánh hạt dẻ ở Tam Đảo thì cũng có nhiều màu sắc như bánh hạt dẻ ở đây.
Giờ cùng mình di chuyển ra phía bên ngoài chợ. Mình nhận thấy là người dân tộc ở đây nói tiếng Kinh cũng không sõi lắm. Mật ong 3 tiền một chai hả chị? 250 một chai. 200 100. Ở 150. cái này là cái gì đấy ạ? Mà ông cái này là sao? Cái sắc ong đấy 3 tiền gì? Bán theo cân 150. Đó là 1 cân rưỡi à? 150. 150 một cân. Rượu á? Rượu. Rượu. Đầu Rượu ăn gì? Đầu hủ. Rượu với thịt uống rượu. Các cô chú dân tộc ở đây thì nhậu giữa chợ luôn. Họ nhậu với thịt, với đậu và với lạc. Rau rừng ý. Rau dớn. Không, nó nhìn lại nhỉ, em chắc bao giờ. Hoa atiso này. Atiso em biết. Ở đây này. Cái đen xí này nó già quá. Cho cái này nhé. Chui già quá. Không, xin non chứ chị. Non choẹt luôn. Atiso. Bảo ơi, bọn họ người ta bán không 10.000 cho đây là 30.000. Nào. 15.000 một cân. Nhưng mà dưa chuột thì mà to này. Quả dưa chuột nào dưa bán. Bao tiền chục ạ? Cái này to là 12.000 một ống, này là 8.000 một ống. Lại to cả mấy cùng chấm luôn. Dưa chuột ở đây thì người ta gọi là dưa mèo và một quả trung bình ở đây thì nặng khoảng nửa cân. Đi chợ ở đây thì mọi người có thể thoải mái mặc cả giá. Mình thấy giá cả ở đây khá là rẻ so với những chỗ khác ở Việt Nam. Giờ cùng mình quay ra quảng trường nhà thờ đá nhé. Đi vào. Kính nhá, đi ra nhà thờ nó đang hết mù. Đấy, ra nhà thờ đây. Nhà thờ đá Sapa là một trong số ít những công trình giữ nguyên vẹn được kiến trúc Pháp cổ kính. Nơi đây chủ yếu diễn ra các hoạt động sinh hoạt tôn giáo và phục vụ cộng đồng giáo dân người thiểu số tại địa phương. Diện tích nhà thờ đá thì lên đến 6.000 m². Chuông nhà thờ thì cao đến 20 m và nặng gần 500 kg. Giờ thì cùng mình di chuyển đến địa điểm gọi là Best View của Sapa. Nơi đây thì cách trung tâm thị trấn Sapa 15 phút đi bằng xe máy. Cung đường này cũng là nơi dẫn đến bản Tả Văn. Đi xe máy của người dân tộc ở đây thì sẽ nhanh hơn là đi ô tô. Trên đường đi thì mình bắt gặp khá nhiều phượt thủ người nước ngoài. Họ khá là thân thiện. Mình sẽ phải đi qua đoạn đường Điện Biên Phủ dài khoảng 6,5 km. Đoạn đường này rộng, trải nhựa bằng phẳng. Nhưng đi thêm một đoạn nữa sẽ đến khu vực Mờ Sương, đường trải bê tông khá là sóc. Có một vài đoạn thì còn đang đổ đất sửa lại đường. Đây mình đã đến với quán cà phê Best View. Quán cà phê này thì nằm ở hướng đi thôn Hang Đá, thuộc phường Cầu Mây, thị xã Sapa. Quán cà phê này cửa vào nhìn thì bé, nhưng mà ở sâu bên dưới có rất là nhiều thứ để khám phá. Ở đây còn có chỗ cho mọi người nướng ngô khoai. Ở Sapa thì có 3 bản làng nổi tiếng được du khách tìm đến nhiều nhất, đó là bản Cát Cát, bản Tả Phìn và bản Tà Văn. Giờ thì mình sẽ đi thăm bản Cát Cát trước nhé, vì bản này thì gần trung tâm nhất. Này thì nằm ngay dưới cáp treo Phan Xipang, cách trung tâm thị trấn Sapa khoảng 2 km. Sau khi mua vé thì người ta sẽ phát cho mình một cái sơ đồ vào bản. Bản này thì có 2 cổng đi vào, nhưng ở cổng thứ 2 thì mới có xe điện. Cổng thứ nhất thì mọi người bắt buộc phải đi bộ và khá là xa. Tất cả được con làm không hết là hai con 3 tuổi rồi. Hả? 11 tuổi tôi biết rồi nhá. Cháu không phải 11 cháu. Con đây nào. Con đây. Ôi, không phải con lại xanh nhỉ? Này. Vào đây, chờ vào đây tí xanh nhỉ? Nó. Này cháu bé 7 tuổi thôi. Con 7 tuổi. Con phải gọi đây này. Cháu 12 tuổi rồi. Cháu đi. Cháu mới học lớp 2 tuổi. 7 tuổi. Những hoạt động mà mọi người có thể tham gia khi đến bản Cát
như chèo thuyền trên suối hay khám phá các làng nghề truyền thống, thử vẽ sáp ong trên trang phục, hay đơn giản chỉ là ăn uống thư giãn ở một trong các quán ở đây. Hay may mắn vào 15 tháng Giêng âm lịch, mọi người có thể tham gia lễ hội Gầu Tàu. Tại lễ hội này, người ta dựng một cây nêu là biểu tượng linh hồn của lễ hội, đại diện cho sợi dây kết nối giữa con người và thần linh. Là một cây tre to thẳng được đốn về dựng ở bãi đất rộng, trên đỉnh thì treo dải vải đỏ và bầu rượu. Tối đến mình tham gia chợ tình Sapa được tổ chức vào cuối tuần. Chợ này được tổ chức ngay trung tâm quảng trường. Chợ tình Sapa thường được tổ chức ở một bãi đất trống ngay sau khi chợ phiên Sapa kết thúc. Trai gái đứng thành những tốp nhỏ, khi gặp người mình thích, chàng trai sẽ thổi kèn, múa kèn hay thổi lá. Các cô gái khi ưng thuận với chàng trai thì sẽ xòe ô múa cùng. Ngày nay thì tục kéo vợ đã chuyển thành hoạt động trình diễn văn hóa, giao lưu nghệ thuật nhiều hơn là phiên chợ xe duyên kéo vợ như ngày xưa. Kéo vợ của người Mông thì thực tế diễn ra ở các bản làng xa xôi và mang tính riêng tư. Chợ tình ngày xưa thì được diễn ra một năm một lần vào dịp Tết. Người Mông ở đây thì có dân số xếp thứ 2, chỉ đứng sau người Kinh. Vào dịp đầu xuân thì tại các phiên chợ hay các lễ hội, cô gái và chàng trai trẻ thường xúng xính những bộ váy đẹp, đi giao lưu, tìm hiểu, hẹn hò. Sau khi đôi bên đã ưng ý nhau thì sẽ tổ chức một buổi kéo vợ vào một ngày nhất định. Từ lúc kéo về, cô gái có 3 ngày ở cùng với mẹ chàng trai để tìm hiểu về gia đình nhà trai. Nếu không đồng ý thì có thể từ chối và trở về nhà mẹ đẻ. Địa điểm tiếp theo là làng Tả Phìn, nằm cách trung tâm thị trấn Sapa 12 km. Đến đây mọi người có thể ở nhà người dân và thưởng thức món thịt lợn cắp nách, chiêm ngưỡng những thửa ruộng bậc thang đẹp nhất, khám phá làng nghề thổ cẩm, hay là đến thăm tu viện cổ Tà Phìn. Đây là nơi cư trú của 12 nữ tu vào năm 1942. Sau khi bị trục xuất khỏi Nhật Bản do cải giáo thì họ đã đến đây và tiếp tục truyền đạo của mình. Hang động Tả Phìn này còn nguyên sơ và nhiều ngã rẽ. Bạn nên thuê người dân tộc Dao hoặc Hơ Mông bản địa làm người hướng dẫn đường và dọi đèn để đảm bảo an toàn và tránh bị lạc nhé. Bên trong động còn có nước suối nhỏ chảy róc rách. Tiếp đến thì mọi người nên trải nghiệm tắm lá thuốc của người Dao đỏ. Bạn sẽ được ngâm mình trong nước thuốc nóng được nấu từ các loại thảo mộc, giúp lưu thông khí huyết và thư giãn cơ bắp. Ở đây thì có một vòi nước nóng và một vòi nước lạnh. Tắm này thì ở trung tâm Sapa cũng có, nhưng mà đi vào trong bản làng tắm như thế này thì sẽ thú vị hơn rất nhiều. Giá cả thì khoảng 100.000 một người trong vòng 30 phút. Tắm cái này ra thì cảm giác khá là mệt. Mình thấy mệt tương đương với đi tắm trắng ấy. Nên còn có khuyến cáo là phụ nữ mang thai, trẻ em dưới 6 tuổi, người huyết áp cao, huyết áp thấp thì không nên tắm. Tắm xong thì nên có chỗ nghỉ một lúc rồi mới vận động. Mọi người có thể đi quanh thăm nhà của người dân tộc Dao. Địa điểm cuối cùng của video ngày hôm nay chính là bản Tả Văn. Ở trên cao mọi người có thể nhìn thấy con suối Mường Hoa. Bản Tả Văn thì cũng cách trung tâm thị trấn Sapa 12 km. Mọi người có thể đi bộ dọc theo con đường mòn từ Lao Chải sang Tả Văn, băng qua suối Mường Hoa và qua cầu Mây. Đây là một bãi đá cổ nằm trải dài trên thung lũng Mường Hoa, gần 200 khối đá với đủ loại các hình thù khác nhau, thu hút khá nhiều khách du lịch.